Hệ thống các tuyến nội tiết. Hormone là những chất hóa học tự nhiên kiểm soát một số chức năng chủ yếu của cơ thể. Hormone được tiết ra bởi các tuyến nội tiết, trong đó có tuyến giáp, tuyến cận giáp, tuyến yên, tuyến tùng và tuyến thượng thận, tinh hoàn và buồng trứng và cả tiểu đảo Langerhans ở tuyến tụy. Đây là các nhóm nhỏ tế bào rải rác trong tuyến tụy tiết ra các hormone insulin và glucagon. Thực hành đều đặn các asana được chỉ định sẽ bảo đảm cho cơ thể tiết ra các kích thích tố một cách có hiệu quả. Chứng béo phì là tình trạng khi cơ thể tích tụ mỡ vượt quá 20% trọng lượng cần có của cơ thể. Chứng béo phì thường là do hội chứng Cushing, các rối loạn của cấu tạo dưới đồi, các yếu tố về gen, do dùng các loại thuốc có corticosteroid trong một thời gian dài, nạp quá nhiều năng lượng hoặc thiếu sự tập luyện thể thao. Bệnh tiểu đường là một bệnh rất phổ biến, có liên quan đến những rối loạn trong quá trình trao đổi chất. Các triệu chứng bao gồm khát nước, hay bị đói và đi tiểu liên tục, sụt ký lô và buồn nôn. Nguyên nhân là do tuyến tụy sản xuất insulin không đầy đủ. Đăng ký một khóa học Iyengar, yoga, chữa bệnh và phục hồi để củng cố lại hệ thống tuyến nội tiết.